Xin chào tất cả các bạn. Thì hôm nay mình làm clip để hướng dẫn cho các bạn về cái cách chúng ta có thể tạo được cái Revit template cho cá nhân mình để có thể sử dụng cho mục đích công việc của cá nhân của các bạn. Sở dĩ mình làm cái clip này tại vì có nhiều bạn cũng có liên hệ với mình để hỏi xin về template và các cái file mình hay sử dụng ở này kia thì mình vẫn cung cấp cho các bạn. Tất nhiên là cái hình thức cung cấp thì nó có phí, nhưng tuyệt vời nhất thì vẫn là do các bạn tạo ra. Tại vì ở trong cái quan điểm của mình thì mình đã nói từ rất lâu rồi, các Revit template thì nên là những cái mà chúng ta tạo ra hoặc là chúng ta được training đầy đủ khi mà sử dụng các template đó. Thì việc tạo ra một cái Revit template tốt sẽ giúp cho công việc của bạn nó nhanh hơn rất là nhiều và nó thuận tiện hơn rất là nhiều trong khi mà mọi người làm việc với lại Revit. Thì đối với việc tạo ra một cái Revit template thì nó có rất là nhiều thứ ở trong đó. Theo cái quá trình qua sử dụng dài ngày thì nó sẽ có rất là nhiều thứ mà chúng ta sẽ lưu trữ ở trong cái template của chúng ta. Tuy nhiên để tạo được một cái template cơ bản và thuận tiện cho công việc sử dụng hàng ngày thì mình có liệt kê ra khoảng 16 bước cơ bản, và mình sẽ kéo ra thành nhiều cái video để cho các bạn dễ xem, nó không có bị dài quá. Thì video đầu tiên này mình sẽ chú trọng về ba cái đầu tiên, đó là của cái việc tạo template, đó là chúng ta khống chế và điều chỉnh các cái lightweight, light button và light style có ở trong một cái template của chúng ta như thế nào. Và trước khi đi vào trong nội dung chính của clip thì mình cũng có cái thông báo, đó là cái lớp Revit 0324 này đang chuẩn bị mở vào tối thứ Tư, thứ Sáu hàng tuần đấy, thì vẫn còn trống các cái slot. Thì các bạn có nhu cầu đăng ký học một cái bài bản thì các bạn có thể học và đăng ký vào cái lớp này để chúng ta có thể trao đổi với nhau. Và tất nhiên là ở trong nội dung của một cái khóa học Revit từ cơ bản đến triển khai hồ sơ như thế này thì cũng không thiếu những cái thành phần mà mình thông tin mình đang chuẩn bị mình nói ở trong cái series clip tạo Revit template này nhé. Và cái thứ hai nữa là nếu như các bạn có nhu cầu về các thông tin về khóa học, về các video thì các bạn có thể tham khảo cái trang blog architect1904.blogspot.com mình. Thì trên này tất cả những update về các khóa học và trực tiếp hay gián tiếp và các cái bộ video thì mình đều update ở trên cái trang này. Bây giờ chúng ta đi vào trong nội dung cụ thể của cái clip lần này, đó là cách tạo Revit template với ba cái đầu mục đầu tiên, đó là khống chế, điều chỉnh và cách hiểu thông số của ba cái lightweight, light pattern, light style như thế nào ở trong Revit. Đầu tiên thì chúng ta sẽ bật Revit lên và mình sẽ sử dụng Revit 2023 để chúng ta có thể làm việc với nhau. Tại vì sau khi mà kết thúc cái series video này thì cái template mình tạo ra cuối cái series clip này thì mình sẽ update link cho các bạn download free ở trên kênh của mình nha. Thì là đến cái cuối của chuỗi series clip này cơ. Thì để tạo template thì chúng ta có hai cách. Một là mọi người tạo từ new file model như bình thường, create new project như bình thường. Còn nếu như mọi người và sau đó thì chúng ta sẽ lưu cái project này ở cái dạng gọi là template. Còn cái trường hợp thứ hai là bài bản hơn thì chúng ta sẽ tạo mới hoàn toàn luôn. Nhưng mà chúng ta sẽ tạo mới là create new project template luôn. Tức là mục đích chúng ta xây dựng cái file này thành cái template của chúng ta luôn. Và đối với Revit 2023 thì nó sẽ chỉ có hai cái. Một là Matrix Architectural Template có sẵn mặc định, và một cái là Imperial. Nếu như các bạn cài đủ full cả hai gói đấy, mình thì khi cài mình đã giới hạn luôn là chỉ có Matrix thôi, cho nên là không có cái gói Imperial ở trong này nha. Và ở đây thì chúng ta sẽ có Matrix thôi. Còn nếu như các bạn mà sử dụng phiên bản Revit 2022 trở về trước thì khi các bạn sổ ra đây thì có rất là nhiều thứ, nào là kiến trúc, kết cấu, điện nước, thì chúng ta sẽ chọn là kiến trúc nha. Thì vì ở đây mình lại thiên về hướng dẫn về kiến trúc nhiều hơn. Còn nếu như các bạn sử dụng phiên bản 2024 và chuẩn bị sắp tới phiên bản sau này nữa thì nó sẽ có hơi khác một chút, nhưng mà về template thì nó vẫn là cái hệ Matrix như thế này nha các bạn. Rồi, và chúng ta sẽ chọn là OK nhé, project template và OK. Sau khi các bạn vào trong này các bạn OK rồi thì đây là toàn bộ cái giao diện của chúng ta khi mà chúng ta đi vào để thiết lập một cái template, và cái tên file của nó là template 1. Và lúc này thì các bạn sẽ tiến hành, các bạn sẽ lưu cái template này lại. Chúng ta sẽ vào file, chúng ta sẽ chọn là save. Và khi save một cái file có chữ template thì nó sẽ đuôi file của nó RTE nha các bạn. Ở đây này, sao.rte, và chúng ta sẽ chọn nơi chúng ta lưu và chúng ta đặt tên cho nó. Ví dụ như ở đây mình sẽ đặt tên là Architect 1904
template 01 là mình năm tạo năm 2024 nhé. Ở đây và đuôi file nó RTA nha, nó khác với cái đuôi mà chúng ta làm việc với Revit Project thông thường là cái đuôi RVT, thì chúng ta là đuôi RTA Revit template nha. Và trong cái phần option này mọi người để maximum backup này là về 1 nha, để tránh tình trạng chúng ta bị quá nhiều cái file backup nó làm đầy ổ cứng của mọi người lên. Người ta bấm OK và ta bấm save. Nếu như bạn nào mà lỡ quên tắt cái maximum backup từ 20 xuống 1 á, thì mọi người có thể là làm lại một lần nữa bằng cách là mọi người sẽ save as nha. Và chúng ta sẽ save as ở đây là template, và chúng ta sẽ lưu đà lên cái file chúng ta vừa mới làm. Và nhớ là khi lưu đà thì chúng ta chỉnh này về 1 thì nó sẽ được như vậy nha, nếu như mọi người lỡ quên. Còn bạn nào đã làm như mình rồi thì không sao. Sau khi chúng ta lưu lại rồi thì các cái vấn đề chúng ta trao đổi với nhau, đó là 3 vấn đề đầu tiên như đã nói, đó là về các cái line á, thì nó nằm ở trong cái mục này. Chúng ta vào trong mục manage này, và trong cái phần additional setting thì nó có 3 cái, nó gọi là line style, line weight và line pattern. Thì đầu tiên là đối với lại cái line pattern này, thì đối với cái line pattern này thì trong Revit mặc định nó cung cấp chúng ta một số cái loại nét như là aligning line để dành cho các cái nét mà trục giống, rồi center là dành cho cái nét tim. Center thì nó có 2 loại nét, một loại là gạch dài gạch ngắn, gạch dài gạch ngắn, một loại là gạch ngắn xong đến gạch dài, xong đến gạch ngắn xong đến gạch dài. Đó, nó có 2 loại nét center như này. Dash là để dùng cho những cái nét ẩn, nét khuất, nét đứt như này. Đây là những cái nét mà đang dùng. Thì tất nhiên là các bạn có thể là sử dụng cái loại nét này, nhưng mình thì mình thường hay tạo ra những cái nét của riêng mình. Ví dụ như về cái nét center thì thông thường chúng ta hay dùng cái nét là gạch xong chấm, xong gạch xong chấm. Như vậy thì cách tạo ra những cái nét của riêng các bạn ấy, thì chúng ta sẽ chọn vào new vào đây và chúng ta sẽ đặt tên cho cái nét. Thì đối với đây là cái template của chúng ta, cho nên là các cái ký hiệu đặt tên chúng ta cũng cố gắng xây dựng cái hệ thống ký hiệu làm sao chúng ta có thể dễ dàng chúng ta nhận ra nhiều nhất. Ví dụ như ở đây mình sẽ đặt tên là mình lấy cái ký tự là A, là đầu tiên là mình đặt tên cho các loại nét của mình, để phân biệt với những cái nét sau này trong cái list này, nó phân biệt với những cái nét mặc định khác, và mình đặt tên cho nó. Ví dụ như ở đây là mình đặt tên là A và nét tim là tim trục nhé. Nét tim trục thì bây giờ mình muốn là cách tạo line pattern thì bây giờ đầu tiên là nó sẽ làm cái gạch, thì ở trong này mình sẽ chọn là cái dash, và trong cái dash này thì mình khai báo được cái độ dài. Ví dụ mình muốn cái dash nó sẽ gạch một cái là dài 7 mm. Sau đó sau cái dash mình muốn có một cái khoảng trống thì space, tất nhiên là chắc chắn là sau một cái dash thì chắc chắn phải là một cái space rồi, và cái space này mình muốn là 1 mm rồi. Ở sau cái space này thì mình lại được có 2 lựa chọn, một là cái dash là một cái nét gạch, hai là đốt, thì ở đây mình sẽ dùng là đốt là chấm nhé. Thì đối với cái chấm thì mình sẽ không chỉnh được volume, thì chấm thì nó chỉ là một cái chấm thôi. Và sau cùng thì sau cái chấm thì nó lại là một cái space, và một cái space này nó sẽ thành 1 mm. Như vậy thì cái quá trình của mình lúc này á, một cái module của mình nó sẽ có là cái gì? Một cái dash 7 mm, xong cách là 1 mm, một cái chấm, xong rồi lại có một cái khoảng cách nữa. Như vậy thì khi mà vòng lặp này quay ngược lại thì nó sẽ là cái dash ở đây, đúng không? Và lại cái chấm. Đó. Thì cái cách làm nó là như thế, và chúng ta sẽ bấm ở đây là chúng ta bấm OK. Đây mình sẽ có một cái nét A tim trục. Tương tự như vậy mình sẽ tạo new thêm một cái nữa, mình gọi là A nét khuất. Nét khuất thường nhé, để mình có thể là khai báo cho những cái bộ phận mà khuất bình thường chúng ta. Thì ở đây mình sẽ chọn là dash, và mình sẽ cho cái nét khuất thường ở đây, một cái dash của mình nó sẽ khoảng là 1.5 mm, và sau đó thì mình sẽ cho nó một cái space 0.5 chẳng hạn như thế, mà bấm OK ha. Xin lỗi mọi người, ở đây thì chúng ta sẽ cho nó là 0.9 rồi, OK. Thì mình sẽ có một cái nét khuất thường như thế này dành cho những cái cấu kiện mà mình muốn thể hiện nó nằm ở dưới khuất sau một cái cấu kiện khác. Thì ở đây nếu như mọi người có thể muốn điều chỉnh thông số, ví dụ mọi người cảm thấy là khi mà như thế này thì nó không có đẹp, thì mọi người muốn là cái nét dash nó dài hơn, thì ở đây chúng ta sẽ cho nét dash nó dài hơn, ví dụ như dash 2 và space là 1, thì chúng ta sẽ có một cái nét khuất thường. Rồi chúng ta lại tạo thêm một cái nét nữa, đó là nét khuất trên cao chẳng hạn như thế nhé, để dành cho những cái cấu kiện. Ví dụ như lúc mà các bạn muốn thể hiện trên một cái đầu cửa nó có một cái ô văn, thì chúng ta muốn là thể hiện một cái phần như thế, hay là trên cái cấu kiện này nó còn một bộ phận nào đó khác nữa mà chúng ta muốn thể hiện, thì chúng ta có thể dùng một cái nét khuất nó dài hơn. Thì ở đây đầu tiên mình cũng khai báo một cái dash
dash ở đây thì mình sẽ cho nó một cái tỷ lệ nó dài hơn, ví dụ một cái dash khoảng 3 và cái ở giữa cái dash thì mình sẽ cho một cái space khoảng 1.5, tức là nó sẽ thưa hơn. Thì khi mà mình đưa sang cái kiểu này thì chúng ta sẽ có một cái kiểu như này đó, cái khuất thường này, khuất trên cao, rồi ta bấm ok nhé. Tương tự như vậy, nếu như mọi người muốn sử dụng những cái dash ở đây, ví dụ những cái hoặc là dash đốt là những cái nét đây, mọi người có thể là edit nó. Và edit này thì mọi người có thể là đổi tên cho nó này, rồi có thể là chỉnh được các thông số của trong cái module này của nó. Tức là thì mình ưu tiên cái câu chuyện là chúng ta đưa về những cái nét mà có ký hiệu riêng của chúng ta để sau này chúng ta dễ nhận diện, chúng ta dùng cho nó nhanh. Thì đó là về cái phần line pattern, đó gọi là cái kiểu mẫu nét. Đến cái thứ hai đó là cái câu chuyện đáng lý ra thì chúng ta chỉnh cái lightweight cơ, nhưng mà để chỉnh cái lightweight nó ok hơn thì mình sẽ đi sang mình chỉnh cái light style trước. Mình light style trước thì ở trong cái phần light style này, thì trong light style này chúng ta sẽ có thể tạo được những cái loại nét của chúng ta. Đây là những cái nét mặc định của Revit, bao gồm là những cái nét về bao đường, bao khu vực, rồi nét bao của phòng, rồi nét center line là nét tim này kia, rồi thậm chí là nét medium line và nét thin line và nét wide line. Tức là khi chúng ta vẽ Revit thì có 3 loại nét và quy định độ dày mà chúng ta hay dùng, đó là nét dày trung bình, nét mảnh và nét dày nhất. Rồi chúng ta muốn hidden thì chúng ta chỉ có một loại hidden này kia. Thì đây là những cái nét mặc định của Revit. Chúng ta sẽ tạo ra những cái nét của chúng ta bằng cách như sau. Mình hay tạo cái nét theo cái thứ nhất là theo cái trong cái tên nó có cái độ dày của nét luôn để mình dễ quản lý. Tại vì độ dày nét của Revit á, nó sẽ quản lý theo cái lightweight theo cái con số là từ 1 đến 16, 1 2 4 5 6 7 8 9 10, nó có 16 cái cấp độ đó. Thì để chứ nó không có quản lý theo như AutoCAD. Nếu như bạn nào quen vẽ AutoCAD là 0 chấm mấy của chúng ta, thì ở đây thì để cho dễ nhìn thì mình sẽ quản lý, mình sẽ tạo new một cái nét. Thì mình thông thường thì trong những cái loại nét như thế này thì mình hay dùng về cấp độ các độ dày ấy, thì mình hay dùng khoảng 5 đến 6 cấp độ nét. Ví dụ ở đây mình sẽ tạo và mình sẽ đặt tên nha, nét số 1 rồi. Hoặc là các bạn kỹ càng hơn thì nét liền số 1 nha, và thêm cái ký tự và nhận diện của chúng ta vào nét liền số 1 như thế này. Thì cái số 1 này có nghĩa là độ dày của nó là 1, và mình mong muốn là cái nét này mình dùng cái nét của nó là nét liền, và mình sẽ cho độ dày của nó là mạnh nhất, và mình sẽ dùng cho những cái khai báo cho những cái cấu kiện như là các cái cấu kiện mà cần thể hiện nét mạnh, như là các cái đường móc tim ra ghi chú, hoặc là những cái đường nét thấy của những cái vật dụng vật thể rồi này kia. Thì mình và để nó ở trong cái subcategory là line, người ta bấm ok nhé. Mình sẽ có cái nét liền số 1 như này. Màu sắc thì mình không có can dự vào, và line pattern nó solid là nét liền rồi, và cái cấp độ của nó là nét 1. Ok. Và mình sẽ tiếp tục mình tạo tiếp, ví dụ A nét liền số 2. Đó. Và mình chỉnh cái này là sang số 2, rồi lại tiếp tục mình tạo 5 cấp độ nét nha. Nét liền số 3. Chỉnh cái độ dày nét tương ứng của nó là sang số 3 rồi chúng ta. Thì cái số 2 và cái số 3 này mình dự định là mình sẽ khai báo cho các cái nét thấy của các vật thể, ví dụ nét thấy của bệ cửa sổ, nét thấy của vật dụng này kia, thì mình sẽ khai báo bằng cái nét này. Rồi sau đó thì mình sẽ dùng cái nét liền số 4. Mình chỉnh này sang số 4. Và mình sẽ tiếp tục là một cái nét liền số 5 để mình chỉnh sang cái độ dày của nó là số 5. Thì cái nét số 4 thì thông thường mình sẽ dùng cho cái nét cắt của tường, của cột, của dầm. Và cái nét số 3 cũng có thể dùng nét cắt trong trường hợp là mình vẽ các mặt cắt mà nó có đi qua các cái cửa hoặc là các vật thể này kia, tức là cái vật thể phụ đấy, mình có thể dùng nét số 3 làm cái nét cắt cho các vật thể phụ cũng được. Còn những vật thể chính như là tường, như là dầm, như là cột thì mình sẽ dùng cái nét liền số 4, cái độ dày khoảng số 4 để mình làm. Và cá biệt ví dụ như mình móc khi mà mình đưa ra các cái chi tiết bản vẽ mà nó có tỷ lệ nó cao hơn, thì mình cần vẽ những cái nét cắt nó dày hơn, thì mình sẽ khai báo lên nét liền số 5. Đó là cái mục đích mà mong muốn của mình. Thì 5 cấp độ nét mình hay sử dụng nó khoảng là 1 2 3 4 5. Nó là như thế này. Mình có thể tạo ra thêm một cái cấp độ nét số 6 nữa, nét số 6.
và mình sẽ cho nó là cấp độ, đây là cấp độ 6. Thì cái nét cấp độ số 6 này sẽ dành cho những cái trường hợp đặc biệt, ví dụ mình muốn là thể hiện cái nét chân của mặt đứng hay nét chân của mặt cắt nó đậm hơn một tí, hay là cái nét khung bao của cái khung bao của chi tiết mình muốn là vẽ bằng cái nét nó đậm hơn mình cho thật nổi bật lên thì mình sẽ dùng đến cái nét này. Nhưng mà nét này thực ra thì cấp độ này cũng ít dùng. Ngoài ra thì chúng ta có thể tạo thêm ví dụ như là a còng nét khuất thường để dành cho cái câu chuyện là cái nét khuất của chúng ta. Thì nét khuất thường thì chúng ta sẽ dùng cho ví dụ như là chúng ta thì để số 1 hoặc là số 2, và cái nét của nó thì chúng ta sẽ chọn là cái nét khuất thường như thế này. Đồng thời thì mình cũng tạo thêm là nét khuất trên cao, không? Và mình sẽ cũng cho nó là cái nét khuất trên cao thì mình sẽ cho nó là loại số 1 và mình sẽ cho là nét khuất ở đây. Rồi. Đó, thì khi mà mình tạo ra các cái đường nét như thế này, đây là những đường nét cơ bản. Thì tương tự như vậy các bạn có thêm ví dụ như là nét bao chi tiết. Ví dụ ở đây mình tạo thêm nha. Mình tạo thêm một cái là để mình làm cái khung viền a nét bao chi tiết. Rồi. Và nét bao chi tiết thì mình ở đây mình sẽ cho nó là nét màu cấp độ 6 và mình sẽ cho một cái màu nó đặc trưng một chút xíu, ví dụ như là màu cam như thế này. Và mình sẽ cho nó là cái nét ở đây mình sẽ dùng cái nét khuất trên cao, là tương đương với nét khuất thưa đó, để mình có thể làm cái nét bao sau này mình chích chi tiết ra cái đường viền bao chi tiết của nó sẽ dùng những cái nét này để thể hiện. Và như vậy thì đây là cái phần mà line style chúng ta sẽ tạo ra ở trong cái template chúng ta. Và sau này chúng ta thay vì chọn những cái nét như là thin line, wide line, medium line nó vô định như thế này thì chúng ta có thể là chọn ngay chính xác cái độ dày nét chúng ta mong muốn, 1 2 4 5 6 như thế này. Bạn ta bấm ok. Thì đó là về cái câu chuyện là line style. Bây giờ quay sang cái câu chuyện thứ ba, đó là về lightweight. Lightweight thì Revit nó có cái cách quản lý cái độ dày nét là theo cấp độ từ 1 đến 16 như mình đã nói ban nãy, và nó quản lý thành 3 cái nhóm như thế này. Thì cái nhóm thông thường chúng ta hay tác động vào đó là cái nhóm model line. Model line này á, thì nó sẽ chia ra các cái tỷ lệ bản vẽ tương ứng là 110, 120, 150, 100, 200, 150. Như vậy thì nếu như các bạn có một cái tỷ lệ bản vẽ nó nằm giữa như thế này á, ví dụ như giữa 150 và 100 thì thông thường nó sẽ ngã về phần 100 nhiều hơn, và giữa một phần 100 và phần 200 các bạn có một cái tỷ lệ bản vẽ gì đó lẻ tùy theo cái nhu cầu sử dụng bản vẽ của bạn này sẽ ngã sang cái phần mà ở phía sau này. Thì ở đây nó có 16 cấp độ, nhưng mà thật ra thì như mình nói là quen thuộc nhất thì mình hay sử dụng chỉ có 1, 2, 3, 4, 5, 6 cấp độ đầu thực ra. Và cái số 1 á là cái mà nét mạnh nhất, thường dành cho những cái nét ghi chú, nét kích thước, rồi các cái nét gọi là nét thể hiện vật liệu. Như vậy thì đối với lại 1/100 bản vẽ 1/100 thì chúng ta là nó là 0.1, và nếu như nó là bản vẽ 1/50 thì nó là 0.18, và nếu như 1/20 thì nó là 0.18 là tỷ lệ bản vẽ nó sẽ, cái độ dày nét nó sẽ thay đổi theo tỷ lệ bản vẽ. Thì ở đây nếu như các bạn, quan điểm của mình mình thấy là để nguyên như Revit chỉnh thì độ dày nét này cũng tương đối hợp lý rồi. Tuy nhiên nếu như các bạn cảm thấy là các bạn muốn chỉnh lại thì thông thường mình cũng hay chỉnh lại như thế này nếu như có sự điều chỉnh nha. Thì ở 1/100 cái nét mạnh nhất thì thông thường mình sẽ để là 0.05, sang đến 1/50 thì nó là 0.18, lên đến 1/20 thì nó là khoảng 0.2. thì chúng ta có thể thay đổi vào bằng cái cách là như thế này. Tương tự như vậy, nét số 2 với nét số 3 ban nãy mình có nói mọi người đó, hai cái nét này mình sẽ dành riêng cho cái nét thể hiện cái nét thấy ở trên bản vẽ. Như vậy thì đối với 1/100 thì cái nét thấy ở trên bản vẽ thì nó sẽ là 0.1, hoặc là nét thấy vẫn đậm hơn một tí thì mình sẽ để là 0.18. Còn đối với 1/50 thì cái nét thấy của nó sẽ là mình sẽ để là 0.2, và cái nét thấy mà để bao lấy chi tiết của vật thể thì mình sẽ để nó là khoảng 0.3. Rồi ở cái chỗ 1/20 này thì nó là 0.25 và 0.35 thì mình không điều chỉnh gì thêm. Đối với cái nét số 4 là cái nét cắt thì thông thường thì chúng ta ví dụ như ở 1/100 thì 0.35, và nếu như nét cắt mà chúng ta cần đậm hơn thì 0.5 thì nó hơi đậm một tí thì mình sẽ để nó khoảng 0.45. Đối với lại cái phần mà 1/50 thì chúng ta sẽ nhích lên một tí, ví dụ ở đây là 0.45, và cái nét số 5 này để dành cho những cái cấu kiện cắt đặc biệt một tí mình sẽ cho lên nó
0.6 và cái phần 1/20 thì nó là 0.5 0.7 là ok rồi, mình không tác động vào. Còn những cái nét mà cấp độ số 6 cấp độ số 7 thì tùy ý các bạn gia giảm nha. Thì nếu như mà chỉnh thì mình sẽ chỉnh nó như thế này, còn nếu không thì các bạn có thể để mặc định như của Revit, mình nghĩ là nó cũng ổn rồi. Thì đó là cái phần mà model line, là những cái phần mà nét 1 2 4 5 6 nó sẽ hiện ra trong các mặt bằng và các mặt đứng chi tiết của chúng ta. Ngoài ra cũng là 1 2 4 5 6 nhưng mà nếu như mà thể hiện ở trong cái phần phối cảnh thì nó sẽ khác nha. Và tất nhiên là nó sẽ ở đây thì nó sẽ có ảnh hưởng là trong cái phần các cái view phối cảnh trục đo, phối cảnh vật thể và phối cảnh chi tiết, và cái phần mà liên quan đến đường ghi chú, kích thước rồi này kia thì nó sẽ nằm ở trong cái phần annotation line và nó vận động theo cái kiểu này. Như vậy thì nét số 1 đối với là annotation line, nếu như mà mọi người muốn là do nó mảnh thì ví dụ như mọi người vẽ AutoCAD mọi người hay chỉnh là 0.09 thì chúng ta sẽ để ở đây là 0.09. Nét số 2 là nét dày hơn một tí cho cái phần mà những cái phần ghi chú, kích thước này kia thì chúng ta sẽ chỉnh lên, ví dụ 0.18 0.25 0.35, nhưng mà thường thì cái này cũng không cần phải tác động vào làm gì, chúng ta chỉ chỉnh nét vật thể cho bạn vẽ chúng ta nó rõ ràng là quá tuyệt vời rồi. Và nếu như các bạn sử dụng các cái hạng mục bạn vẽ mà tỷ lệ nó nhỏ hơn hoặc nó to hơn nữa thì các bạn sẽ chỉnh ở trong những cái phần này. Nếu như các bạn vào trong cái phần add này thì các bạn có thể add thêm được những cái scale khác nữa. Ví dụ như các bạn muốn có thêm scale 1/5, tức là đặc thù công việc của bạn phải làm thêm tới 1/5 thì sẽ thêm cùng 1/5 vào đây nha. Và nếu như đặc thù công việc của bạn là còn phải vẽ tới 1/1000 thì các bạn sẽ add thêm 1/1000 vào đây, thì nó sẽ có thêm cái cột 1/1000 thông tin 1/1000 đây nữa. Đây các bạn có thể điều chỉnh nét của các cái tỷ lệ bạn vẽ tương ứng đó. Thì mới nhìn thì có vẻ là nó rất là rắc rối nhưng thực ra thì nó chỉ có 1 2 4 5 6 thôi nha các bạn. Thì đó là ba cái nội dung đầu tiên mình muốn trao đổi với các bạn về cái cách xây dựng cái template đầu tiên của chúng ta. Và khi mà các bạn xây dựng như thế thì các bạn sẽ có một cái hệ thống bạn vẽ có thể là theo ý các bạn được. Ví dụ như mình minh họa cho các bạn một cái nhẹ nhàng ở đây sau khi chúng ta tạo xong nha. Và chúng ta vào trong cái phần này, chúng ta có thể tạo được một cái đường grid nhé, đường grid như thế này. Đó. Thì đối với cái đường grid này á, thì cái nét của nó là cái nét mặc định của Revit. Các bạn có thể thay vào đây các bạn thay đổi cái nét của nó sang cái nét đó là thay vì chọn cái đường grid line thì chúng ta có thể là chọn cái đường là nét tim trục của chúng ta và chúng ta đổi màu cho nó. Ví dụ như là mình đổi sang một cái màu như thế này, màu đỏ, ok, và chúng ta bấm ok thì cái nét của chúng ta sẽ đổi sang cái nét tim trục như thế này đó. Còn nếu như mà khi mọi người vẽ một cái nét, ví dụ như mọi người vẽ một cái nét detail, chúng ta sẽ chọn detail line, chúng ta vẽ vào một cái line này và chúng ta muốn vẽ một cái đường nét khuất, chúng ta sẽ có một cái nét khuất thường như thế này thì chúng ta sẽ vẽ một cái đường detail line thì nó sẽ theo đúng ý của chúng ta như này đó. Mọi người sẽ có một cái nét rất là theo đúng cái quy chuẩn mà mọi người hay sử dụng. Hay là mọi người muốn là vẽ một cái đường bao của chi tiết thì chúng ta sẽ có ngay cái nét bao chi tiết ở đây và chúng ta chỉ việc khoanh vùng cái nét bao chi tiết lại thì mọi người sẽ thấy là nét đã đậm, đồng thời nó là nét cắt thưa như thế này để giúp cho mọi người có thể là tạo những cái đường bao chi tiết chích ra nó sẽ tốt hơn và nó nhanh hơn, và tất cả mọi thứ là không phải chỉnh nhiều lần trong các dự án khác nhau nữa. Và cái video đầu tiên về tạo Revit template thì đến đây là kết thúc. Hy vọng là những cái trao đổi của mình đến với các bạn sẽ giúp cho công việc của bạn nó tốt hơn và các bạn sẽ hiểu rõ hơn về các cái thông số ở trong cái phần line style, line pattern và line way ở trong Revit nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những cái clip hướng dẫn về cách tạo Revit template tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.